chứ là phải là đủ má cho rung biết, chứ không phải là chơi với mày. Đủ má mày thằng con chó, đủ má mày. Mày là đủ tao bắn một cái chết mẹ mày, đủ má tao kia thằng đủ má, thằng Dũng á, thằng Dũng đủ má ATM á, chắc đầu mà nó bắn một cái một nó đủ má chết mẹ luôn. Bây giờ biên Dũng vậy à, mày đừng có đủ má để tao giận nha. Vậy thôi, tao nể chị của mày đó, tao không đủ má không giết mày đó. Còn mấy con chó bất kỳ mày cút mẹ mà đi, đủ mất kỳ dạng lông ở lộ cái lồ má mà cái dừa thì đủ mấy người ta ăn cái trong cái ruột dừa đó, đủ cầm cái dừa cạp như mấy con chó đủ mẹ ăn nó muốn ăn cả cốc nó muốn hả, đấm chết mẹ mày nha. Đây hả mấy nè, Hậu ơi là Hậu, tao lại mày đó Hậu, tao nghĩ có ngày chủ nhật mày cho tao chơi đi Hậu, đủ mày tôi mà ôm nói trong cái game dùm tao đi, tao lại mày luôn đó. Đủ má mày vừa ôm con mà mày vừa cho nó mít mà nó hại thảo trong cái room này ai mày chịu nổi. Không để bây giờ tao miêu nó thì mày giận, tao chửi nó thì mày buồn. Bây giờ tao nói nó thì một lần nữa thì mày nói tao mặc dạy, mày nói tao này nọ, bây giờ tao lại mày đó thì tao chơi đi. Đủ mẹ chứ mấy thằng mà khổ mà phải chi mà tao đi nhiều rừng tao không nói. Đủ má tụi tao ngồi có rừng thôi nè, không thể bây giờ tao qua rừng có nghe tao cũng tao ngồi tao nghe nhẹ. Đủ mẹ hai tụi bé đi vô bây giờ đây. Nghe nó bực thôi luôn á chứ. Ơi ô má nó bảy cầu tiêu mà lên mít một cái tao nó hết ham muốn gì luôn. Cậu làm ơn dẫn vô toilet khóa cửa lại đi, đừng cho nó ra ngoài nữa. Tụ mẹ nó tỉnh thì nó còn nói chuyện còn đủ, mà nó xỉn vô cái nó non tớp đủ luôn. Thằng ông con cặc gì mở miệng là đụng má đụng mẹ không. Mày bắt hiếu lắm nha bảy cầu tiêu. Mày rằm tháng 7 Du Lan báo hiếu mà mày không báo hiếu cho mẹ mày không, mày cứ đụ mẹ mày miết. Câu trước cũng đủ, câu sau cũng đủ, câu nào cũng đủ hết á. Đủ má nó phao thoát người ta cũng nhậu nhóc, đâu có ai như này ta, kỳ ta. Không nói thiệt mà Tèo, phao thoát này ai cũng nhậu say xỉn mà đâu có ai như này trời. Đủ má làm như người ta ngáo, người ta ngáo đá hay gì cũng đỡ này, ngáo rượu, ngáo bia. Gặp ai cũng chửi, cũng mắng, Bắc Kỳ cũng ghét, Nam Kỳ cũng ghét, Nẩu Kỳ nó cũng ghét. Đủ mẹ nó phao thoát rồi nó ghét hết trơn, không biết nó chơi với ai nữa, hình như nó thương có một mình Hậu à. Thứ gì kỳ cũng kẹo thiệt. Còn mà ông tiên sinh cứ yên tâm đi, ông bé ghét mà quen gì kẹo mình không bao giờ đủ má mình nói tiếng nào hết á. Mà bé ghét là quen Việt Nam là mình phải lên tiếng. Thành biết được một điều là đủ má miền lòng Việt Nam nó quen bé ghét là nó lợi dụng thôi, nó xin tiền chứ không có con cặc gì yêu thương hết á. Ông mình nói thiệt mà, còn quen chuyện được Việt Kiều là ngon rồi, mà mình không bao giờ mình nói tiếng nào hết á. À, tại vì đụng má quen Việt Nam là đa số là nó lợi dụng không chứ nó thương yêu con cặc gì đâu mà. À, lên nè, ok lên đi. Còn quen Việt Kiều bây giờ quen 80 thằng cũng được đó, ủng hộ luôn, vỗ tay mà vỗ chân chúc mừng luôn đó, chứ không phải nói chúc mừng miệng không. Mày cái thằng con chó là mình chủ cái thằng con chó ăn cứt thằng